Tới giờ ăn rồi. Đói bụng quá, mình ăn gì? Cá lớn nè. Bánh xèo xong quá. Ngon quá. Đau bụng quá. Đau bụng á. Ôi kinh vô sinh. Quá vô sinh hay quá. Khi nào đừng quên dùng dầu xanh. Chúng tôi không có trách nhiệm nếu những điều sau đây xảy ra như